Tôi cứ nghĩ chú chim ấy cô đơn, cho đến khi nhận ra. Người không biết cách chờ đợi và kiên nhẫn chính là tôi. Nếu bạn từng cảm thấy mình đang chờ một điều gì đó quá lâu, chờ một người, chờ một cơ hội hay chờ cuộc sống tốt lên, thì có lẽ câu chuyện về chú chim trẩu sẽ khiến bạn nhìn sự nhẫn nhịn, chờ đợi bằng một cách hoàn toàn khác. Bởi sau buổi chiều ở ven rừng Mã Đà, điều thay đổi không phải là chú chim mà là cách tôi nhìn chính mình. Chiều hôm ấy, tôi mang chiếc ba lô chụp hình quen thuộc trên vai. Nó nặng đến mức mỗi lần bước xuống xe, hai quai ba lô hằn sâu lên vai áo. Bên trong là thân máy, ống kính tele dài, chân máy và đủ thứ lỉnh kỉnh mà mỗi lần đi chụp chim tôi đều nghĩ. Biết đâu hôm nay sẽ gặp một khoảnh khắc thật đáng giá. Tôi không đi thẳng vào rừng. Tôi vòng một đoạn ven hồ Trị An trước. Mặt nước lặng, chỉ gợn những vòng sóng nhỏ khi gió lướt qua. Thỉnh thoảng, một đàn chim vụt bay ngang mặt hồ rồi mất hút sau những tán cây xanh thẳm. Suốt quãng đường ấy, tôi gặp rất nhiều cặp chim. Có đôi bay sát nhau đến mức gần như chỉ là một cái bóng. Có đôi cùng đậu trên một cành cây, con này nghiêng đầu thì con kia cũng khẽ nhích theo. Mọi thứ diễn ra rất tự nhiên, như thể chúng chưa từng biết đến khái niệm phải ở một mình. Tôi mỉm cười. Trong đầu chỉ nghĩ hôm nay chắc sẽ có nhiều tấm hình đẹp. Cho đến khi bước gần mép bìa rừng Mã Đà. Trên một cành cây khô vươn lên giữa nền lá xanh, có một chú chim trảo đứng lặng. Chỉ một mình. Nó không hót, không chuyền cành. Không quay đầu liên tục như những loài chim khác. Nó chỉ đứng đó, hướng ánh mắt về phía rừng sâu. Tôi từ từ hạ ba lô xuống đất. Động tác rất chậm, sợ chỉ một tiếng khóa kéo cũng đủ làm nó giật mình bay mất. Ống kính dần đưa lên ngang tầm mắt. Qua khung ngắm, cả thế giới như thu nhỏ lại. Chỉ còn cành cây khô. Chỉ còn chú chim. Và khoảng không rất rộng phía sau lưng nó. Ngay lúc ấy, một ý nghĩ bất chợt hiện lên trong đầu tôi. Loài chim này thường đi theo cặp. Vậy con còn lại đâu đang ở đâu? Tôi không biết nó đang lặng lẽ chờ một con mồi. Hay đang kiên nhẫn chờ người bạn đồng hành sẽ bay trở về từ phía cánh rừng. Nhưng không hiểu vì sao, tôi cứ đứng im rất lâu. Lâu hơn cả lúc bấm máy. Có cảm giác như mình không còn chụp một bức ảnh nữa. Mà đang vô tình bước vào câu chuyện của chính chú chim ấy. Tôi không bấm máy ngay. Ngón tay vẫn đặt trên nút chụp, nhưng rồi lại buông nhẹ. Không phải vì sợ mất khoảnh khắc, mà vì tôi sợ chỉ một tiếng tách rất nhỏ cũng đủ phá vỡ sự bình yên đang hiện hữu trước mắt. Chú chim trẩu vẫn đứng đó. Gió khẽ lay cành cây khô. Nó nghiêng đầu rất nhẹ, rồi lại hướng ánh mắt về phía cánh rừng. Không hề có vẻ nôn nóng, không hề bồn chồn, cũng không có dấu hiệu sẽ bỏ đi. Tiếng lá rừng xào xạc. Một tiếng chim vọng rất xa, rồi mọi thứ lại trở về với sự tĩnh lặng. Tôi bất giác nhớ đến những đôi cu gáy vàng. Những đôi cu cườm vẫn thường xuất hiện trong khu vườn nhà mình. Chúng quấn quýt bên nhau, tỉa từng chiếc lông cho nhau, cùng bay, cùng đậu trên một cành. Hình ảnh ấy quen thuộc đến mức tôi luôn mặc định rằng đó mới là điều trọn vẹn. Vậy nên khi nhìn chú chim trước mặt, điều đầu tiên hiện lên trong tôi là sự thương cảm. Tôi nghĩ nó đang cô đơn. Tôi nghĩ nó đang chờ. Tôi nghĩ nó đang thiếu vắng một điều gì đó. Nhưng tất cả chỉ là điều tôi nghĩ. Còn chú chim vẫn lặng lẽ đứng đó. Bình thản hơn rất nhiều so với những xao động đang dần lớn lên trong chính lòng tôi. Tôi cứ nhìn chú chim rất lâu. Rồi một câu hỏi bất chợt hiện lên trong đầu. Tại sao tôi lại tin rằng nó đang cô đơn? Chỉ vì nó đứng một mình sao? Hay vì chính tôi luôn sợ cảm giác phải ở một mình? Nên khi nhìn thấy ai đó lặng lẽ, tôi lập tức gán cho họ nỗi buồn của mình. Tôi chợt nhận ra. Suốt cuộc đời, tôi đã nhiều lần nhìn người khác bằng những gì đang có trong lòng mình. Thấy một người ít nói, tôi nghĩ họ đang buồn. Thấy một người đi một mình, tôi nghĩ họ cô độc. Thấy một người lặng im,
tôi nghĩ họ đang chịu đựng. Nhưng có bao giờ tôi dừng lại để tự hỏi? Hay tất cả chỉ là những suy diễn của chính tôi? Tôi nhìn lại chú chim trảo. Nó không hề cúi đầu, không hề bồn chồn, không hề bay đi tìm kiếm trong vô vọng. Nó chỉ đứng đó, bình thản hướng về phía cánh rừng, như thể nó biết điều mình đang đợi, và cũng biết điều gì đáng để chờ. Còn tôi thì sao? Có phải rất nhiều lần trong cuộc sống, tôi nói rằng mình đang kiên nhẫn. Nhưng thật ra trong lòng lại sốt ruột. Tôi nói mình đang chờ. Nhưng mỗi ngày đều mong mọi chuyện phải xảy ra nhanh hơn. Tôi chờ công việc tốt hơn, chờ người khác thay đổi, chờ cuộc sống thuận lợi hơn. Thậm chí, có những lúc tôi cũng chờ chính mình trở thành một con người tốt hơn. Nhưng trong lúc chờ, lòng tôi lại đầy bất an. Có lẽ vì vậy mà khi nhìn thấy chú chim đứng lặng trên cành cây khô, tôi đã vô thức thương hại nó. Thật ra, tôi đâu đang thương chú chim. Tôi đang thương chính phần yếu đuối trong lòng mình. Và cũng chính khoảnh khắc ấy, tôi bắt đầu hiểu vì sao hình ảnh một chú chim đứng một mình giữa ven rừng Mã Đà lại khiến tôi không thể rời mắt. Có lẽ, điều giữ chân tôi hôm đó không phải là vẻ đẹp của bức ảnh, mà là vì lần đầu tiên, tôi nhìn thấy bản thân mình hiện lên trong một sinh linh bé nhỏ. Tôi cứ đứng lặng trước chú chim rất lâu. Rồi một câu hỏi chợt hiện lên trong đầu. Nếu con chim ấy thật sự đang chờ thì điều gì khiến nó có thể bình thản đến như vậy? Tôi không thể hỏi nó. Nhưng tôi có thể hỏi chính mình. Nếu đổi vị trí, liệu tôi có đủ bình tĩnh để đứng đó? Hay chỉ vài phút thôi, tôi đã sốt ruột nhìn quanh, đã hoài nghi, đã bỏ đi vì nghĩ rằng điều mình chờ sẽ không bao giờ đến? Có lẽ, điều làm con người mệt mỏi không phải là sự chờ đợi, mà là chúng ta luôn muốn biết trước kết quả của sự chờ đợi ấy. Chúng ta chỉ yên lòng khi biết người kia sẽ quay về, biết công sức mình sẽ được đền đáp, biết hy vọng của mình sẽ không trở thành vô ích. Còn khi chưa biết câu trả lời, lòng người bắt đầu dao động. Chính tôi cũng đã sống như thế rất nhiều lần. Tôi cứ nghĩ mình thiếu kiên nhẫn, nhưng hôm ấy tôi nhận ra, điều tôi thiếu không phải là sự kiên nhẫn, mà là niềm tin. Niềm tin để có thể bình thản làm điều mình nên làm, ngay cả khi chưa nhìn thấy kết quả. Tôi nhìn lại chú chim trẩu. Có thể nó đang chờ bạn đời, cũng có thể nó chỉ đang quan sát một con mồi. Và cũng có thể, tất cả những điều tôi tưởng tượng đều sai. Nhưng bỗng nhiên, tôi thấy điều đó không còn quan trọng nữa, bởi khoảnh khắc khiến tôi thay đổi không nằm ở việc chú chim đang chờ ai, mà nằm ở cách nó đứng giữa khoảng lặng ấy. Không hoảng hốt, không oán trách, không vội vàng. Chỉ lặng lẽ hiện diện. Từ hôm ấy, tôi không còn nhớ chính xác mình đã chụp được bao nhiêu tấm ảnh đẹp. Nhưng tôi vẫn nhớ rất rõ dáng đứng của chú chim trên cành cây khô. Và tôi tự hỏi, có bao nhiêu lần trong cuộc đời vì quá sợ phải chờ đợi, tôi đã vội vàng rời đi ngay trước khi điều tốt đẹp kịp tìm đến với mình. Rời khỏi ven rừng Mã Đà, hình ảnh chú chim trẩu vẫn theo tôi suốt quãng đường về. Tôi bắt đầu nghĩ đến rất nhiều người quanh mình. Có những người lặng lẽ chăm sóc cha mẹ già suốt nhiều năm, không ai biết đến. Có những người miệt mài làm một công việc nhỏ, ngày này qua ngày khác, dù chẳng mấy ai ghi nhận. Có những người âm thầm giữ lời hứa với một người đã đi rất xa. Và cũng có những người vẫn kiên trì sống tử tế, dù đã nhiều lần bị hiểu lầm, bị đối xử không công bằng. Từ bên ngoài nhìn vào, người ta dễ nghĩ họ yếu đuối, rằng họ quá ngây thơ, rằng họ đang lãng phí thời gian. Giống như tôi đã từng nhìn chú chim trảo. Tôi đã vội thương hại nó chỉ vì nó đứng một mình. Nhưng sau này nghĩ lại, có lẽ điều đáng quý nhất của con người lại chính là khả năng vẫn giữ được điều mình tin. Ngay cả khi không có tiếng vỗ tay, không có sự công nhận và cũng chưa biết kết quả sẽ ra sao. Cuộc sống hôm nay khiến chúng ta quen với mọi thứ thật nhanh. Tin nhắn gửi đi phải có người trả lời ngay. Công sức bỏ ra phải sớm nhìn thấy thành quả.
tình cảm trao đi cũng mong được đáp lại tức thì. Chỉ cần chờ lâu một chút, lòng người đã bắt đầu nghi ngờ. Nghi ngờ người khác, rồi nghi ngờ chính mình. Có lẽ vì vậy mà chúng ta ngày càng khó đứng yên trước những khoảng lặng của cuộc sống. Thế nhưng, thiên nhiên lại khác. Một cái cây không nở hoa chỉ vì có người đang sốt ruột. Một mùa chim không đến sớm chỉ vì có người đang mong ngóng. Và có lẽ, chú chim trẩu hôm ấy cũng không đứng đó để dạy tôi điều gì. Nó chỉ sống đúng với bản năng của nó. Chính tôi, trong khoảnh khắc chịu dừng lại đủ lâu để quan sát, mới bắt đầu học được rằng không phải mọi sự chờ đợi đều là cô đơn, và không phải mọi sự lặng im đều là bất hạnh. Đôi khi, điều đẹp nhất trong một con người không phải là họ đi nhanh đến đâu, mà là giữa một thế giới luôn hối hả, họ vẫn giữ được bình thản để không đánh mất điều mình tin là đúng. Từ buổi chiều hôm ấy, tôi vẫn tiếp tục mang ba lô đi chụp chim như trước. Vẫn những con đường quen, vẫn ven hồ Trị An. Vẫn những lối nhỏ dẫn vào bìa rừng Mã Đà. Nhưng có một điều trong tôi đã khác. Mỗi khi bắt gặp một cành cây trống hay một chú chim đứng lặng giữa khoảng không, tôi không còn vội gán cho nó sự cô đơn nữa. Tôi học cách nhìn lâu hơn, lắng nghe nhiều hơn và bớt kết luận hơn. Tôi cũng nhận ra mình không cần phải vội vàng với chính cuộc đời mình. Có những điều cần thời gian để lớn lên. Có những mối quan hệ cần thời gian để bền chặt. Có những hy vọng chỉ nảy mầm khi mình đủ bình tĩnh để chờ đợi. Chiều dần xuống. Ánh nắng cuối ngày xuyên qua những tán cây, nhuộm vàng cả khoảng rừng phía trước. Tôi khẽ đưa máy ảnh lên. Lần này, tôi không cố chụp thật nhanh, tôi chỉ đứng yên. Qua ống kính, chú chim trẩu vẫn lặng lẽ trên cành cây khô, phía sau là khoảng rừng sâu thăm thẳm. Tôi mỉm cười, bấm một tấm ảnh, rồi hạ máy xuống. Có lẽ bức ảnh đẹp nhất hôm ấy không nằm trong chiếc thẻ nhớ, mà nằm ở chỗ, từ khoảnh khắc ấy, tôi không còn nhìn chú chim bằng sự thương hại. Tôi nhìn nó bằng sự trân trọng. Bởi giữa khoảng lặng của núi rừng, chính một sinh linh bé nhỏ đã dạy tôi rằng bình thản chờ đợi cũng là một sức mạnh. Cũng như người tu luyện. Nhẫn là một sức mạnh, có phải vậy không? Có lẽ, điều đáng sợ nhất không phải là phải đứng một mình, mà là vì quá sợ sự chờ đợi. Chúng ta đánh mất niềm tin và rời đi ngay trước khi điều tốt đẹp kịp tìm đến. Từ buổi chiều ở ven rừng Mã Đà, tôi không còn hỏi chú chim ấy đang chờ ai nữa. Tôi chỉ tự hỏi mình. Giữa những chờ đợi của cuộc đời, liệu tôi còn đủ bình thản để không đánh mất chính mình hay không? Nếu bạn đã xem đến đây, có lẽ trong lòng bạn cũng đang nhớ về một người, một điều gì đó, hoặc một khoảng thời gian mà mình đã từng lặng lẽ chờ đợi. Nếu bạn muốn, hãy kể cho tôi nghe câu chuyện ấy ở phần bình luận. Biết đâu, những dòng chia sẻ của bạn sẽ giúp một người xa lạ đang mất niềm tin có thêm chút bình yên để tiếp tục chờ, tiếp tục hy vọng và tiếp tục bước đi. Cảm ơn bạn đã cùng tôi đứng lại vài phút trước một chú chim trẩu giữa ven rừng Mã Đà. Đôi khi, chỉ cần chịu đứng yên lâu hơn một chút, chúng ta không chỉ nhìn rõ một cánh chim, mà còn nhìn rõ chính mình.